Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Lúc ở Sài Gòn có những ngày thấy ngán cơm, mình hay ra hàng ăn nuôi hay là mì xào bò, vừa ngon vừa đủ dinh dưỡng. Món xào nghe đơn giản nhưng để làm cho đúng cách, không bị ra nước, khô ráo nhưng vẫn mềm và thấm vị thì chúng ta cần lưu ý một số điểm. Qua video này mình sẽ chia sẻ cách làm nuôi xào bò và pha sốt của mình để các bạn làm ra thành phẩm ngon và vị vừa ăn nhất nha. Nào chúng ta cùng vào bếp cùng nhau thực hiện nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế nguyên liệu. Tỏi thì mình xắt và băm nhỏ ra. Hành lá mình cắt khúc ra như vậy ha. Thêm một ít cần tàu cho thơm, cắt khúc ra luôn ha. Rau để xào chung thì mình có ức chuông, sắc dọc cỡ bằng con nuôi là được ha. Thêm cải ngọt, mình cắt khúc ngắn cỡ 5 cm, cọng nào to quá thì mình chẻ rôi ra. Tiếp theo thì mình xắt thịt bò luôn. Các bạn chọn bò phí lê cho mềm nha. Nhớ cắt theo xớ ngang khi ăn sẽ không bị dai. Xắt xong thì mình cho qua thố ướp luôn nè. Với 300 g thịt, mình sẽ cho vào đây 1 muỗng cà phê nước tương, 1 muỗng cà phê dầu hào, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê hắc xì dầu để thêm mùi thơm và tạo màu đẹp. Nếu không có hắc xì dầu thì các bạn cho thêm vào 1 muỗng cà phê nước tương ha. 1 muỗng canh dầu ăn, nửa muỗng canh bột bắp. Bột bắp sẽ giúp gia vị dễ bám hơn, thịt mềm hơn và không bị ra nước khi xào. Thêm vào 1 muỗng cà phê tỏi băm, trộn lên cho thật là đều nhé. Trong khi chờ thịt thấm đó, mình sẽ đi luộc nuôi. Thường mình hay sử dụng nuôi gạo để xào, mình thấy ngon lắm các bạn. Muốn luộc nhanh thì các bạn nên ngâm nuôi trước 20 phút sẽ rút ngắn được thời gian luộc. Đây là nuôi mình đã ngâm rồi nè. Cho nước sôi vào nồi. Mình cho vào 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh dầu ăn. Khi nước sôi thì mình cho nuôi vào luộc 5 phút nha. Lưu ý là cũng tùy theo loại nuôi mà các bạn sử dụng mà thời gian luộc sẽ khác nhau nha. Đừng có luộc lâu quá, nuôi bị bở không ngon nha các bạn. Sau đó mình vớt ra và cho vào thau nước lạnh. Đem đi rửa lại cho sạch và để cho thật là ráo nước. Và cho vào 1 muỗng canh dầu. Xóc đều lên cho nuôi không bị dính vào nhau. Tiếp theo thì mình pha sốt xào gồm có 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng cà phê hắc xì dầu, nếu không có cũng không sao nha, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, nửa muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh tương cà. Bạn nào thích vị cay thì có thể cho thêm tương ớt nha. Trộn hỗn hợp này lên cho đều. Mình xào nuôi trước nha. Cho vô chảo 2 muỗng canh dầu và mình cho tỏi vào phi cho đến khi các bạn thấy tỏi nó hơi chuyển vàng thì các bạn cho nuôi vào. Đảo nhanh tay với mức lửa vừa nha. Mình xào cho nuôi áo đều dầu và nó săn lại ha. Làm cách này nuôi có độ mềm dai và rất là thơm luôn đó. Nêm vào 3 muỗng canh sốt xào đã pha sẵn đó. Rồi mình trộn đều lên. Và tạm cho ra đĩa nha. Tiếp theo mình xào bò và rau củ. Bước xào này rất nhanh nên các bạn chuẩn bị mọi thứ sẵn sàng và mình để gần tầm tay nhất nha. Cho chảo lên và mình bật bếp. Chờ cho chảo nóng rồi mình cho bơ lạc vào. Bơ tan thì các bạn cho tỏi băm vào phi lên ha. Sau đó thì mình cho thịt bò vào.
tăng lửa thật là lớn, xào nhanh tay. Khi thấy bò hơi tái như vậy, nhìn nó vẫn còn đỏ đó các bạn, thì mình cho cải ngọt và ớt chuông vào luôn. Xào nhanh tay. Cải và ớt chuông vừa chín tái thì các bạn nêm hết cái lượng sốt xào còn lại vào. Trộn đều rồi mình nhanh tay cho nuôi vào. Trộn đều lên một lần nữa. Mình cho hành tây, hành lá. Đảo nhanh tay rồi mình tắt bếp. Rắc tiêu cho thơm nè. Bây giờ mình cho ra đĩa và dùng thôi. Các bạn nhìn có hấp dẫn không nè? Thịt bò rất mềm, thơm, không hề bị ra nước. Rau và ớt chuông vừa chín tới vẫn giữ được độ giòn. Nuôi mềm, da nhẹ, thấm sốt vừa vặn rất là ngon. Khi ăn thì các bạn có thể cho thêm một chút nước tương cho đậm đà nè. Món này phù hợp cho mọi người ăn sáng, ăn trưa, ăn tối đều được. Chúc các bạn thành công. Nếu thích cách chia sẻ, nhớ like để ủng hộ mình nha. Các bạn nhớ bấm vào nút đăng ký và bấm vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều món ăn mới của mình. Hoặc có thể truy cập vào website cobaBinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.